Vậy trong khi ở học chuyển giao, bạn có một quá trình tuần tự, trong đó bạn học từ nhiệm vụ A, và sau đó chuyển kiến thức đó sang nhiệm vụ B, thì trong học đa nhiệm, bạn bắt đầu đồng thời cố gắng để một mạng neuron thực hiện nhiều việc cùng một lúc, và sau đó, hy vọng là mỗi nhiệm vụ này sẽ giúp tất cả các nhiệm vụ khác. Hãy xem một ví dụ. Giả sử bạn đang xây dựng một phương tiện tự hành, xây dựng một chiếc xe tự lái, thì xe tự lái của bạn sẽ cần phát hiện nhiều thứ khác nhau, chẳng hạn như người đi bộ, phát hiện các xe khác, phát hiện biển báo dừng, và cả phát hiện đèn giao thông, và cả những thứ khác nữa. Ví dụ, trong ví dụ bên trái này, có một biển báo dừng trong hình ảnh này, và có một chiếc xe hơi trong hình ảnh này, nhưng không có người đi bộ hay đèn giao thông nào. Vì vậy, nếu hình ảnh này là một đầu vào cho một ví dụ XY, thì thay vì có một nhãn YY, bạn sẽ thực sự có 4 nhãn. Trong ví dụ này, không có người đi bộ, có một chiếc xe hơi, có một biển báo dừng, và không có đèn giao thông. Và nếu bạn cố gắng phát hiện những thứ khác, thì có thể YY còn có nhiều chiều hơn nữa. Nhưng hiện tại, chúng ta hãy nghĩ về 4 điều này. Vì vậy, YY là một vector 4 x 1. Và nếu bạn xem xét nhãn của tập huấn luyện nói chung, thì tương tự như trước đây, chúng ta sẽ xếp chồng các nhãn dữ liệu huấn luyện theo chiều ngang như sau: Y1 đến YM. Ngoại trừ việc bây giờ YY là một vector 4 x 1, vì vậy mỗi vector này là một vector cột cao. Và như vậy Y, ma trận Y viết hoa này, bây giờ là một ma trận 4 x M, trong khi trước đây khi Y là một số thực duy nhất, thì đây sẽ là một ma trận 1 x M. Vì vậy, những gì bạn có thể làm bây giờ là huấn luyện một mạng neuron để dự đoán các giá trị Y này. Vì vậy, bạn có thể có một mạng neuron đầu vào X và đầu ra bây giờ là một giá trị 4 chiều cho Y. Lưu ý ở đây cho lớp đầu ra, tôi đã vẽ 4 nút. Và vì vậy, nút đầu tiên, khi chúng ta cố gắng dự đoán có người đi bộ trong bức ảnh này không? Đầu ra thứ hai sẽ dự đoán có một chiếc xe hơi ở đây không? Dự đoán có biển báo dừng không? Và điều này sẽ dự đoán có lẽ có đèn giao thông không? Vì vậy, Y mũ ở đây là 4 chiều. Vì vậy, để huấn luyện mạng neuron này, bạn cần xác định hàm mất mát cho mạng neuron. Và do đó, với một đầu ra dự đoán Y mũ Y là 4 x 1 chiều, trung bình mất mát trên toàn bộ tập huấn luyện của bạn sẽ là 1 phần M, tổng từ Y bằng 1 đến M, tổng từ ghi bằng 1 đến 4 của các mất mát của các dự đoán riêng lẻ. Vì vậy, nó chỉ là tổng trên 4 thành phần của người đi bộ, xe hơi, biển báo dừng, đèn giao thông, và L viết này là hàm mất mát logistic thông thường. Được rồi, chỉ để viết điều này ra, đây là âm Y ghi ILOV Y mũ ghi Y trừ 1 trừ ILOV 1 trừ Y mũ. Và sự khác biệt chính so với các ví dụ phân loại nhị phân trước đó là bây giờ bạn đang tính tổng trên ghi bằng 1 đến 4. Và sự khác biệt chính giữa điều này và hồi Q softmax là không giống như hồi Q softmax. Gán một nhãn duy nhất cho một ví dụ duy nhất. Một hình ảnh này có thể có nhiều nhãn. Vì vậy, bạn không nói rằng mỗi hình ảnh là một bức ảnh của một người đi bộ, hoặc một bức ảnh của một chiếc xe hơi, hoặc một bức ảnh của một biển báo dừng, hoặc một bức ảnh của một đèn giao thông. Bạn đang hỏi cho mỗi bức ảnh, nó có một người đi bộ, hoặc một biển báo dừng xe, hoặc đèn giao thông, và nhiều đối tượng có thể xuất hiện trong cùng một hình ảnh. Trên thực tế, trong ví dụ ở slide trước, chúng ta có cả xe hơi và biển báo dừng trong hình ảnh đó, nhưng không có người đi bộ và đèn giao thông. Vì vậy, bạn không gắn một nhãn duy nhất cho một hình ảnh. Bạn đang đi qua các lớp khác nhau và hỏi cho mỗi lớp, loại đối tượng đó có xuất hiện trong hình ảnh không? Vì vậy, đó là lý do tại sao tôi nói rằng với thiết lập này, một hình ảnh có thể có nhiều nhãn. Nếu bạn huấn luyện một mạng neuron để giảm thiểu hàm chi phí này, bạn đang thực hiện học đa nhiệm. Bởi vì những gì bạn đang làm là xây dựng một mạng neuron duy nhất đang xem xét từng hình ảnh và về cơ bản giải quyết 4 vấn đề. Nó đang cố gắng cho bạn biết mỗi hình ảnh có từng đối tượng trong số 4 đối tượng này không.
Và một điều khác bạn có thể làm là chỉ cần huấn luyện 4 mạng neuron riêng biệt thay vì huấn luyện một mạng để làm 4 việc. Nhưng nếu một số đặc trưng trước đó trong mạng neuron có thể được chia sẻ giữa các loại đối tượng khác nhau này, thì bạn thấy rằng việc huấn luyện một mạng neuron để làm 4 việc mang lại hiệu suất tốt hơn so với việc huấn luyện 4 mạng neuron hoàn toàn riêng biệt để thực hiện 4 nhiệm vụ một cách riêng biệt. Vì vậy, đó là sức mạnh của học đa nhiệm. Và một chi tiết khác, cho đến nay tôi đã mô tả thuật toán này như thể mọi hình ảnh đều có mọi nhãn duy nhất. Hóa ra học đa nhiệm cũng hoạt động, ngay cả khi một số hình ảnh chỉ được dán nhãn của một số đối tượng. Vì vậy, ví dụ huấn luyện đầu tiên, giả sử ai đó, người dán nhãn của bạn, đã nói với bạn rằng có một người đi bộ, không có xe hơi. Nhưng họ không bận tâm đến việc dán nhãn liệu có biển báo dừng hay không, hoặc có đèn giao thông hay không. Và có thể cho ví dụ thứ hai, có một người đi bộ, có một chiếc xe hơi. Nhưng một lần nữa, người dán nhãn, khi họ nhìn vào hình ảnh đó, họ chỉ không dán nhãn nó, với việc nó có biển báo dừng hay không, hoặc có đèn giao thông hay không. Và cứ như vậy, và có thể một số ví dụ được dán nhãn đầy đủ, và có thể một số ví dụ họ chỉ dán nhãn cho sự hiện diện và vắng mặt của xe hơi. Vì vậy, có một số, bạn biết đấy, dấu chấm hỏi và vân vân. Vì vậy, với một tập dữ liệu như thế này, bạn vẫn có thể huấn luyện thuật toán học của mình để thực hiện 4 nhiệm vụ cùng một lúc, ngay cả khi một số hình ảnh chỉ có một tập hợp con các nhãn, và những hình ảnh khác là dấu chấm hỏi hoặc không quan tâm. Và cách bạn huấn luyện thuật toán của mình, ngay cả khi một số nhãn này là dấu chấm hỏi hoặc thực sự không được dán nhãn, là trong tổng này trên ghi từ 1 đến 4, bạn sẽ chỉ tính tổng trên các giá trị của ghi, với nhãn 0 hoặc 1. Vì vậy, bất cứ khi nào có dấu chấm hỏi, bạn chỉ cần bỏ qua thuật ngữ đó khỏi tổng, nhưng chỉ tính tổng trên các giá trị có nhãn. Và vì vậy, điều đó cũng cho phép bạn sử dụng các tập dữ liệu như thế này. Vậy khi nào thì học đa nhiệm có ý nghĩa? Vậy khi nào thì học đa nhiệm có ý nghĩa? Tôi nói rằng nó thường có ý nghĩa khi 3 điều đúng. Một là nếu bạn đang huấn luyện trên một tập hợp các nhiệm vụ mà có thể hưởng lợi từ việc có chung các đặc trưng cấp thấp. Vì vậy, đối với ví dụ lái xe tự động, việc nhận biết đèn giao thông, xe hơi và người đi bộ có ý nghĩa, những đặc trưng đó nên tương tự nhau và cũng có thể giúp bạn nhận ra các biển báo dừng vì đây là tất cả các đặc trưng của đường xá. Thứ hai, đây không phải là một quy tắc cứng nhắc và nhanh chóng, vì vậy điều này không phải lúc nào cũng đúng. Nhưng những gì tôi thấy đối với rất nhiều thiết lập học đa nhiệm thành công là lượng dữ liệu bạn có cho mỗi nhiệm vụ là khá tương tự. Vì vậy, nếu bạn nhớ lại từ học chuyển giao, bạn học từ một số nhiệm vụ A và chuyển nó sang một số nhiệm vụ B. Vì vậy, nếu bạn có 1 triệu ví dụ cho nhiệm vụ A và 1.000 ví dụ cho nhiệm vụ B, thì tất cả kiến thức bạn học được từ 1 triệu ví dụ đó thực sự có thể giúp ích, tăng cường tập dữ liệu nhỏ hơn nhiều mà bạn có cho nhiệm vụ B. Vậy còn học đa nhiệm thì sao? Trong học đa nhiệm, bạn thường có nhiều nhiệm vụ hơn là chỉ 2. Vì vậy, có thể bạn có trước đây chúng ta có 4 nhiệm vụ, nhưng giả sử bạn có 100 nhiệm vụ, và bạn sẽ thực hiện học đa nhiệm để cố gắng nhận ra 100 loại đối tượng khác nhau cùng một lúc. Vì vậy, những gì bạn có thể thấy là bạn có thể có 1.000 ví dụ cho mỗi nhiệm vụ. Và vì vậy, nếu bạn tập trung vào hiệu suất của chỉ một nhiệm vụ, hãy tập trung vào hiệu suất của nhiệm vụ thứ 100. Chúng ta sẽ gọi nó là A100. Nếu bạn đã được huấn luyện để thực hiện nhiệm vụ cuối cùng này một cách riêng biệt, bạn sẽ chỉ có 1.000 ví dụ để huấn luyện cho một nhiệm vụ này, một trong số 100 nhiệm vụ này. Nhưng bằng cách huấn luyện trên 99 nhiệm vụ khác này, tổng cộng chúng có 99.000 nhiệm vụ. Ví dụ huấn luyện, đó có thể là một sự thúc đẩy lớn, có thể cung cấp nhiều kiến thức để tăng cường tập huấn luyện 1.000 ví dụ tương đối nhỏ mà bạn có cho nhiệm vụ A100. Và đối xứng, mỗi một trong 99 nhiệm vụ khác có thể cung cấp một số dữ liệu hoặc cung cấp một số kiến thức để giúp mỗi một trong các nhiệm vụ khác trong danh sách 100 nhiệm vụ này. Vì vậy, gạch đầu dòng thứ hai không phải là một quy tắc cứng nhắc và nhanh chóng, nhưng những gì tôi có xu hướng xem xét là nếu bạn tập trung vào bất kỳ một nhiệm vụ nào để có được một sự thúc đẩy lớn cho việc học đa nhiệm, các nhiệm vụ khác gộp lại cần phải có nhiều dữ liệu hơn so với một nhiệm vụ đó. Và vì vậy, một cách để thỏa mãn điều đó là nếu có rất nhiều nhiệm vụ, như chúng ta có trong ví dụ này ở bên phải, và nếu lượng dữ liệu bạn có cho mỗi nhiệm vụ là khá tương tự. Nhưng điều quan trọng thực sự là nếu bạn đã có 1.000 ví dụ cho một nhiệm vụ, thì đối với tất cả các nhiệm vụ khác, tốt hơn bạn nên có nhiều hơn 1.000 ví dụ nếu các nhiệm vụ khác đó có ý nghĩa giúp bạn làm tốt hơn trong nhiệm vụ cuối cùng này. Và cuối cùng, học đa nhiệm có xu hướng hợp lý hơn khi bạn có thể huấn luyện một mạng neuron đủ lớn để hoạt động tốt trên tất cả các nhiệm vụ.
Vì vậy, giải pháp thay thế cho học đa nhiệm sẽ là huấn luyện một mạng neuron riêng cho từng nhiệm vụ. Vì vậy, thay vì huấn luyện một mạng neuron để phát hiện người đi bộ, xe hơi, biển báo dừng và đèn giao thông, bạn có thể huấn luyện một mạng neuron để phát hiện người đi bộ, một mạng neuron để phát hiện xe hơi, một mạng neuron để phát hiện biển báo dừng và một mạng neuron để phát hiện đèn giao thông. Vì vậy, những gì một nhà nghiên cứu đã phát hiện ra nhiều năm trước là những lần duy nhất mà việc học đa nhiệm làm giảm hiệu suất so với việc huấn luyện các mạng neuron riêng biệt là nếu mạng neuron của bạn không đủ lớn. Nhưng nếu bạn có thể huấn luyện một mạng neuron đủ lớn, thì việc học đa nhiệm chắc chắn không nên hoặc rất hiếm khi làm giảm hiệu suất, và hy vọng sẽ thực sự giúp cải thiện hiệu suất so với nếu bạn đang huấn luyện các mạng neuron để thực hiện các nhiệm vụ khác nhau này một cách riêng biệt. Vậy là xong phần học đa nhiệm. Trong thực tế, học đa nhiệm được sử dụng ít thường xuyên hơn nhiều so với học chuyển giao. Tôi thấy rất nhiều ứng dụng của học chuyển giao, nơi bạn có một vấn đề bạn muốn giải quyết với một lượng dữ liệu nhỏ. Vì vậy bạn tìm thấy một vấn đề liên quan mà bạn có nhiều dữ liệu để học một cái gì đó và chuyển nó sang vấn đề mới này. Nhưng học đa nhiệm hiếm hơn là bạn có một tập hợp lớn các nhiệm vụ bạn muốn sử dụng mà bạn muốn làm tốt. Bạn có thể huấn luyện trên tất cả các nhiệm vụ đó cùng một lúc. Có lẽ một ví dụ là thị giác máy tính. Trong phát hiện đối tượng, tôi thấy nhiều ứng dụng học đa nhiệm hơn, nơi một mạng neuron được huấn luyện để phát hiện toàn bộ các đối tượng cùng một lúc hoạt động tốt hơn các mạng neuron khác nhau, được huấn luyện riêng biệt để phát hiện các đối tượng khác nhau. Nhưng tôi có thể nói rằng, trung bình, học chuyển giao được sử dụng nhiều hơn hiện nay so với học đa nhiệm. Nhưng cả hai đều là những công cụ hữu ích để có trong kho vũ khí của bạn. Vì vậy, để tóm tắt, học đa nhiệm cho phép bạn huấn luyện một mạng neuron để thực hiện nhiều nhiệm vụ, và điều này có thể mang lại cho bạn hiệu suất tốt hơn so với khi bạn thực hiện nhiệm vụ một cách riêng biệt. Bây giờ, một lưu ý thận trọng. Trong thực tế, tôi thấy rằng học chuyển giao được sử dụng thường xuyên hơn nhiều so với học đa nhiệm. Vì vậy, tôi thấy rất nhiều nhiệm vụ mà nếu bạn muốn giải quyết một vấn đề học máy, nhưng bạn có một tập dữ liệu tương đối nhỏ, thì học chuyển giao thực sự có thể giúp ích khi bạn tìm thấy một vấn đề liên quan. Nhưng bạn có một tập dữ liệu lớn hơn nhiều, bạn có thể huấn luyện trong mạng của mình từ đó và sau đó chuyển nó sang vấn đề mà bạn có rất ít dữ liệu. Vì vậy, học chuyển giao được sử dụng rất nhiều hiện nay. Cũng có một số ứng dụng chuyển giao học đa nhiệm, nhưng tôi nghĩ học đa nhiệm được sử dụng ít thường xuyên hơn nhiều so với học chuyển giao. Và có lẽ một ngoại lệ là phát hiện đối tượng thị giác máy tính, nơi tôi thấy rất nhiều ứng dụng huấn luyện một mạng neuron để phát hiện nhiều đối tượng khác nhau. Và điều đó hoạt động tốt hơn so với việc huấn luyện các mạng neuron riêng biệt để phát hiện các đối tượng riêng lẻ. Nhưng trung bình, tôi nghĩ rằng mặc dù học chuyển giao và học đa nhiệm thường được trình bày theo một cách tương tự nhau trong thực tế, tôi đã thấy nhiều ứng dụng học chuyển giao hơn là học đa nhiệm. Tôi nghĩ rằng vì thường rất khó để thiết lập hoặc tìm thấy rất nhiều nhiệm vụ khác nhau mà bạn thực sự muốn huấn luyện một mạng neuron duy nhất. Một lần nữa, với một số loại ví dụ phát hiện đối tượng thị giác, máy tính là ngoại lệ đáng chú ý nhất. Vậy là xong phần học đa nhiệm. Học đa nhiệm và học chuyển giao đều là những công cụ quan trọng cần có trong bộ công cụ của bạn. Và cuối cùng, tôi muốn chuyển sang thảo luận về học sâu đầu cuối. Vì vậy, hãy chuyển sang video tiếp theo để thảo luận về học đầu cuối.